cả các bác chị quay lại với Nắng Yêu Tây Nguyên TV nhá. Lại là nông dân Tây Nguyên đấy các bác chị ơi. Thì hôm nay mời các bác chị lại tiếp tục đồng hành cùng làm vườn trên khu vườn sầu riêng đông con, diện tích ít đấy, mà nhiều cây đấy, cùng dàn diễn viên điện tử nhé các bác chị. Thì cái số bông đây nó sổ trước các bác chị, thì nó cũng đã sổ tương đối cũng gần hết rồi. Đây, có một số ở phía trên này, đó, còn một số là đêm nay sẽ trổ nữa các chị. Và cũng mong là trời đừng có mưa, thì có tầm 2 bữa nữa là nó sổ cũng tương đối. Còn là cái số nhỏ nhỏ ra sau thì tiếp tục sổ sau thì kệ nó, mình đã được đặt cái số trước này rồi là được ổn ổn rồi, trời nó không mưa là ngon lắm rồi các bác chị. Và cái bông nó thì cũng thấy có thỉnh thoảng là có tháo khớp nha các bác chị, nhưng không đáng kể. Đấy. Sáng nay thì em đã tiến hành tưới nước cho nó. Đấy, cũng ok rồi, nó có đôi cái bị tháo thôi. Sáng nay mới tưới nước, đất đang ẩm này các chị này. Đấy, đất thì đang ẩm này, không biết có ướt quá không. Đây, đấy, đất đang ẩm nhá. Xem cái bộ rễ nó có ăn lên đấy không. Cái bộ lá trên sung thì chắc chắn là cái bộ rễ nó dưới nó vẫn ấy nhá. Đấy, chưa thấy rễ. Cái này do gì hồi xưa rồi trồng sâu đấy, mọi cái đó mình chưa thấy rễ đâu anh chị, hay là không đúng cái luồng rễ của nó đi, nhưng mà chưa thấy cái rễ nào. Đó, chưa thấy một cọng rễ nào luôn này. Hồi trước là trồng hồi dưới hố cà, hai hố cà nó chết thì mình tận dụng mình trồng, cái là bảo là trồng để có quả ăn chơi thôi. Nhưng mà bây giờ nó phát triển thì cái cổ rễ nó sâu quá này, nó trồng nút nó cổ rễ rồi, nên là cái vườn này mà nó thường hay trồng những cổ rễ mà sâu là nó hay bị nấm nha các anh chị, nấm cổ rễ. Đấy, đây có hiện tượng rạn thân cây này, thấy chưa? Đó, nên là nhiều khi phải này, hồi trước cái cổ rễ nằm đây các anh chị. Đấy, cổ rễ nằm tút như này, mà mình trồng hơi bị sâu luôn, lút cổ rễ luôn. Nhưng bây giờ có nhiều nhà có điều kiện là họ múc cái đất sâu xuống, rồi họ bạt tali ra cho nó xuống khỏi cái cổ rễ, nó thấp xuống để cho nó khỏi bị ảnh hưởng đến cây. Nhưng hiện tại bây giờ thì nó vẫn đang xanh tốt nhá. Này, lá này, đấy, lá vẫn xanh đen luôn. Nhưng mà sau tương lai thì cái bộ rễ nó dễ bị nấm bệnh cái cổ rễ. Nó vừa rồi moi thử mắt chỉ một đoạn mà chưa thấy cái rễ nào hết. Cái này cũng thế này. Đấy, nó ra sổ cũng tương đối hết rồi. Mong cả tầm 2 ngày nữa là nó sổ cũng gần hết thì ổn. Đấy, tay này khi mình mới cầm vào đất dưới là mình thổ vào là nó bị nấm nhá. Đổi sang tay này thổ. Đấy, đấy thấy không? Đó, 3 cái rồi đấy. Đấy, mới thổ phát là cây này là ba cái bông ở cây trái bị tháo khớp rồi đấy. Nên là sau khi nó sổ thành công xong đến cái giai đoạn đó thấy chưa? Này, nó tháo nhiều cho các anh chị. Như cành này bây giờ là nó tháo mất mấy 2, 4, 5 bông rồi. Còn cái bông này thì làm chĩa ra thành 4 nhánh. Nhưng mà rồi dần nằm ngoài đọt đây rồi nó cũng rụng mà. Lấn vào trong tán này, trong đó vẫn có rụng nhá. Lượng nước ở đâu trong bông này, nó thấy không? Lượng nước ở đâu trong bông nó ra này, đó. Cả được cả mật nữa. Nên là khi nó sổ xong thành công rồi, nhưng mà nó không rụng nữa là cả một vấn đề nữa. Nên sổ xong nó rụng hết rồi cũng xong, cũng toang. Nhưng từng giai đoạn nào thì mừng được giai đoạn đó. Đấy. Mình làm sạch đi những cái phụ bên ngoài nó thì nó lòi cái trái ra nó đỡ hơn. Đấy chưa? Nó vẫn có rụng nhá. Và chiều hôm nay ra là em mang cái cây cào này đây. Đấy, đây cái cào, bác chỉ biết làm gì không? Cào cái chỗ này ra này,
cào mấy cái rác này ra này. Đấy, tại vì để trong này thì nó sinh ra nấm này, sinh ra mốc này, thấy không gì, nấm nó sẽ tấn công vào trong cái bông này và nó nằm ủ ở bụi bẩn đây. Thì nó có thời tiết, có môi trường thích hợp, hoặc là có khi mình có con gì nó tha lên quá chị, thì nấm nó sẽ theo lên cây của mình, nó sẽ tấn công vào những cái bông cái trái của mình. Đấy, nên là em sẽ lấy cái cào này, em sẽ cào hết toàn bộ cả lá này, bông hồi trước là vặt tỉa này và bông bị rụng này, cho nó ra ngoài cho nó sạch. Ở bên trong gốc nó thô, nó thoáng, để cho lỡ nó có mưa thì nó cũng nhăn khô nhăn ráo để đỡ sốc nước nhé. Và cái này cũng là còn một chất hữu cơ đấy. Lúc sáng này tiến hành tưới thì khi mình tưới nước vào trong cái lượng bông này các chị, thì nó rớt ra thì nó có lượng mật rất nhiều, nên là mình tưới xong thì cái lượng đường nó sẽ thấm xuống dưới cái đất này. Những cái chất vitamin, những cái đường trầm xuống thì cái bộ sầu riêng này nó sẽ hút, nhưng mà không biết là nó cái mật này nó có tốt không, nên là nó có ảnh hưởng gì đến cái trái của mình, cái bông của mình không. Nhưng mà bây giờ trước giờ thì cũng người ta cũng thấy, người ta cũng tưới lên thế thôi, chứ cũng chưa biết là cái này có vấn đề nào xảy ra không. Thì mong tất cả các anh chị nào có nắm được cái phần kỹ thuật này và có vấn đề này thì chia sẻ giúp nhé. Đấy, em nghĩ thì chắc khả năng là cái lượng mật với lượng đường này thì nó cũng không ảnh hưởng gì đến cái sầu riêng đâu, tại vì mình ủ đạm cá thì mình vẫn bỏ mật mía vào trong cái đạm cá đó, thì mình bỏ thì sầu riêng không ảnh hưởng gì cả. Mà cái mật này thì mật dạng mật tự nhiên của nó, và nó đào thải ra thì bây giờ lại ngấm xuống, nó lại sử dụng lại thì cũng chắc khả năng cũng không sao đâu. Và cái bây giờ thì mình cạo ra bên phía ngoài á, thì nó sẽ là một cái giống như một lớp hữu cơ ra bên ngoài, sau này nó phân hủy thì cái đây là chất hữu cơ, cho lại quay lại nó lại hấp thụ lại cho cây. Đấy, bây giờ em sẽ tiến hành cào ra cho các bác chị cùng xem nhé. Bây giờ em sẽ tiến hành cào cái bì rác, cái bông nó đã sổ xuống dưới ra ngoài nha các chị. Thì bên chỗ này hai bồn gần nhau thì mình sẽ không cào vô chỗ đoạn này, và mình sẽ tạt vô phía bên ngoài này và sang bên phía bên kia, và sang bên góc bên chỗ là gọi là bên ngoài của của từng cây khác nhau nhé. Nhưng mình bỏ chỗ giữa đây thì sau này cây này với cây kia nó gần nhau thì nó sẽ hút xuống nấm, rồi con này kia nó gần nhau do thời chất trồng gần quá, nên là cũng từ cây này sang cây này cái tầm các bác chị 1, 2, cái tầm hơn 3 mét, từ trụ này sang bồn cà này. Hồi xưa cái bồn cà là cái tầm 3 mét đến hơn 3 mét gì đó, thì từ gốc này sang gốc kia bây giờ trồng 2 gốc cà luôn thì bên nó gần này. Thì tạm thời bây giờ mới ăn được vài năm thì có khi là nó vẫn đang còn lấy được, nhưng sau này càng ngày nó càng lớn lên, nó phủ tán to hơn, thì những chỗ này mình phải chịu khó cắt tỉa cho thoáng thì nó mới xuống ăn sáng được. Và những cái chỗ bên ngoài không có thì mình cho lấn tán sang kia nhé, là để mình ăn tán ngoài, còn tán chung này thì mình sẽ giảm bớt lại cho nó không cho nó phát triển qua nhau nữa, để giảm. Thì em sẽ tiến hành cạo đá nha các chị. Đấy, cạo này mấy cái lá nó đồ là nó chặt luôn này. Đấy, mình chia làm hai bên, thì nó cái bên nào cũng có chất mùn cả. Đấy, thấy chưa, chặt rác luôn. Sau này nó rụng tiếp thì mình sẽ tiếp tục cào tiếp cho nó càng xa, phần tán càng tốt nhé. Sau này nó mục rồi dần dần rồi rễ nó lớn, cây lớn lên thì nó sẽ ăn ra ngoài. Cái này răng nhỏ này thì nó nhẹ hơn này, răng mà to hơn nữa thì nó sẽ nặng nhé. Đấy chưa, cào như này nó chặt đi rồi, nắng lỡ có mưa xuống nắng nó vẫn nhân khô đất các bác chị. Cào trúng gốc cây. Đấy, ra tút ngoài này. Hiện tại bây giờ tán lá đang nằm chỗ đây, xuống đây, nhưng mà rễ có khi là nó ăn ra tút ngoài này rồi. Thì mình cào ra chỗ này là nó vừa nó gọi là nó phủ được cái lớp mặt trên cho bộ rễ nó mát, nó không bị cháy rễ này. Đồng thời là cái vặt cỏ này, nên em phát với sấp bây giờ hắn lại mọc lại này. Thì những cái cỏ này nó sẽ làm mát bộ rễ luôn. Còn từ trong gốc trở ra ở đây thì nó rễ già thì nó không ảnh hưởng gì mấy quá gì, nên mình phải để cho nó khô, để cho nó nhân rút nước nhé.
Phía ngoài này thì có cỏ nó che rồi, và đồng thời mình cung cấp nước thường xuyên được thì nó đỡ sốc, lỡ mưa xuống. Thì vừa rồi có 2 cơn trận mưa vừa rồi, nhưng mà chưa thấy hiện tượng sốc gì nhiều nên là cũng đỡ. Nếu sau này mưa tiếp nữa thì có khi nó sẽ làm quen được rồi thì nó đỡ hơn. Có cái ông chú hàng xóm cũng sang cũng cắt lá dê các anh chị, cắt lá dê nữa là thấy quay phim. Đấy, để thấy sạch không, cho nó sát gốc luôn. Lá đồ là sạch luôn. Đấy. Thoảng rác nó vẫn dính vào trong cái đầu cào không anh chị. Đi làm quên mũ mất, không có mũ, chơi đấu chân luôn. Đấy, đỡ nấm bệnh. Sau này mình xịt thuốc, mình xịt bên ngoài một xí nữa cho nó nấm nó giết luôn.
Đấy, tranh thủ cào một tí là sạch các bạn chị. Thì sau nó rụng thêm một đợt tiếp nữa thì mình cạo thêm một lần nữa cho nó rụng thêm đợt 2, thì mình cào tiếp một lần nữa cho nó là sạch luôn. Bây giờ chờ cái đợt đầu với đợt 2 mà nó trổ tiếp nữa thì lâu quá nên là mình cạo trước cho nó đỡ nấm. Đây lá già này. Để cái lá mình vặt thêm trước, vặt đọt non này, bông này, nhụy này, cho nó ra ngoài đây hết. Ôi, vậy là xong. Chiếc cào này cạo cũng lợi hại lắm các chị. Cạo phơi lúa cũng được, phơi cà cũng được, và đi cạo rác, cạo bông rồi cho sầu riêng cũng đúng bài luôn. Nhẹ nhàng. Sau khi mình đã dọn ở trong cái tán cây các anh chị, thì các anh chị nhìn giờ nó đã thoáng chưa? Đấy, lúc sáng em tưới nước thì đất này nó vẫn đang nhìn màu đỏ là nó đang ướt đất nhá, ẩm đất. Đấy, mình cào sạch như thế này, cả lá cả đồ sạch luôn. Thì nếu một lỡ giả sử một cơn mưa nó mưa xuống thì đất nó sẽ ánh sáng mặt trời nó đang phản vào, nó sẽ nhăn khô cái gốc bình, nó đỡ bị tiếp nước lên cây nhiều nhá. Còn bây giờ thì đến thời điểm này thì mình cũng không sợ là nó bị ấy nữa, sốc bổ rễ nữa, tại vì mình sẽ cung cấp nó đất ẩm thường xuyên. Và đồng thời bên phía ngoài này thì đấy các anh chị nhìn thấy không, một lớp cỏ nhẹ nhẹ nhá. Này, sau này dần dần cái cỏ chai nó sẽ lan ra khắp nơi này, cỏ chai nó lan nhanh lắm, nó sẽ lan khắp, rồi em sẽ để phủ lớp mặt cỏ chai, lúc nào lên cao mình phát sấp thôi, còn lại là nó để những cỏ chai như thế này ở phía bắt đầu từ ngoài tàn lá trở ra nhá. Thì nó sẽ làm mát được cái bộ rễ, toàn là rễ non về nó ăn ra ngoài tán hết rồi, nên làm mát bộ rễ của mình. Còn bên trong thì những rễ già, bây giờ mình có tưới nước đậm trong đó thì nó cũng hút lên chậm hơn so với ngoài này. Ở phía trong các bác chị nhìn thấy không, nó sạch trơn, sạch bóng rồi nhá. Đấy. Một số hình như là ông chú kia ông mới lại ông thổ mấy cái hoa tiếp nó lại rụng tiếp rồi các chị. Rồi bây giờ đi vô mấy cái trong các chị. Đây. Làm này các chị này, nhìn không? Đấy, áo đồ cho ướt cả hai cái ống áo này, ướt đậm mồ hôi luôn. Đấy, giọt mồ hôi mà đổ đấy. Cái này thì cạo cho cái lớp trước này bớt ra thôi, chứ còn cái lớp tiếp theo này thì đêm nay ngày mai nó sổ thì dần dần nó sẽ rớt xuống tiếp nhá. Rồi mình sau này mình sẽ cào tiếp. Còn lứa trước thì để lâu quá rồi, ủ lại thì mình cào bớt đi. Đó chỉ chia sẻ cho các chị thấy là nó đã lên rêu luôn rồi, lên đó nó vẫn thấy dùng theo tháo que diêm đấy các chị nhá. Đấy, thỉnh thoảng nó có rụng dần dần này, nó đào thải dần. Mình rung thì nó lại tiếp tục nó rụng cái nụ xuống nhá. Rồi sau mình lại tiếp tục lại cào. Này là một đống ra bên ngoài này, thấy chưa? Trời thì hôm nay thì bắt đầu thấy đồng đen thui rồi các chị này. Đấy, nó gắn cho được tầm 2 bữa nữa để cho nó sổ cái bông lưới già này xuống hết đi. Rồi còn lại là cái lứa bông non thì sau thì mình không đỡ bớt lo đi. Thì có lực lứa trước thì nó đủ, thì lứa sau thì mình cũng không cần thiết nữa. Nhưng mà nếu mà nó lên cả hai cổ trước cổ sau luôn thì lỡ mà nó có rụng nhiều thì mình đang còn có thể lấy lại được, chứ không có là nó sẽ rớt luôn cả toàn bộ bông. Tại vì các anh chị nhìn thấy một số là đấy, mới sổ là hắn đã bắt đầu là tháo này, tháo dần hết rồi. Đây những cái cổ này là cổ sau này, cổ nhỏ này, nó bắt đầu là tháo, thấy tháo đào thải dần. Thì mình cũng sợ cũng đang lo nên là cũng chưa dám mạnh tay với nó các anh chị. Đấy. Cái số này mật nó đổ ra này, yeah. Mật đổ lên thâm dính này. Đấy. Đấy, bông này. Đấy, chỗ này chiều nay sẽ nở này, đẹp chưa? Đấy, nói chung
càng ngày nó dần nó bớt lượng hoa dần, tại vì nó sổ một số trước kia nhiều rồi. Đây, số này nó sổ nhiều rồi, mà bắt đầu là nhìn thấy nó to hơn một xí. Đấy. Sau khi qua cái thời điểm mà nó đào thải đợt 1 là khi nó sổ nhụy xong nó đào thải, nó đào thải sinh lý các bác gì, thì những quả nào mà đang còn lại thì bắt đầu là nó sẽ dồn lực dồn sức lại, nó vô trái thì nhân to cực kỳ luôn. Cứ một ngày là sẽ thấy khác, một ngày thấy khác. Lúc đó em sẽ chia sẻ cho các bác chị từng giai đoạn của nó, từ lúc bắt đầu trái nhỏ cho đến lúc trái to có như thế nào nhé. Đấy. Tại vì cái dàn đọt bên trên mình bây giờ đã vặt sạch rồi. Đấy. Máy chạy bằng cơm đã vặt sạch rồi. Đấy. Bây giờ lá thì xanh, lực khỏe, chỉ còn dồn lại cho trái phát triển nữa thôi. Chỉ còn mong là thời tiết nó sẽ thuận lợi, nó không bị sốc nhiệt, sốc mưa, sốc nước, sốc phân thuốc. Nếu sau này mình bỏ nó là ok luôn. Lúc đó là mình sẽ tuyển lựa những trái méo bỏ đi, và những trái kia đó là đến cái giai đoạn tiếp theo rồi. Đến lúc đó thì em sẽ chia sẻ tiếp cho các anh chị nhé. Rất mong sự đồng hành ủng hộ của tất cả các anh chị cùng dàn diễn viên điện tử này. Tuy là diện tích ít và số lượng đông con, đông diễn viên, nhưng mà cũng thí điểm thử coi cái dàn diễn viên đông dày với mô hình diện tích ít. Tại vì số lượng bà con nông dân làm sầu riêng thì cũng đâu phải ai cũng có được số lượng diện tích là được rậy nhiều đâu, 5-7 sào héc, vài héc đâu. Còn số lượng vừa tầm một vài sào thì cũng có rất nhiều, và trồng được số lượng dày mà vẫn đảm bảo trái được. Trước mắt tương lai thì chưa biết nhé, vì sau này nó lớn lên, càng ngày nó càng lớn lên thì lúc đó thì nó kín nhau thì lúc đó tính sau. Bây giờ thì đang có giá mình ăn trước rồi đã, và sau này mình sẽ chịu khó tuyển lựa tỉa thưa ra, và sau này nó sẽ bị ví dụ chết cành này, cây này nó bị bệnh nó chết này, cái kia nó bù qua bù lại nhau. Lúc đó thì mình sẽ có sự thay thế, tại vì trồng dày mình có thể là mình bỏ đi vẫn không sao cả. Đấy, đó là sau này. Còn bây giờ tạm thời mình sẽ thu ăn trong thời gian ngắn đã. Rất mong cái vườn diện tích trồng gần này nó sẽ thành công, và để các anh chị mọi người cùng nhau tham khảo, cùng trồng. Tại vì trước giờ thấy hầu hết là người ta trồng theo quy hoạch là 6 mét, 7-8 mét gì đó, là nó theo hàng theo lối, diện tích rộng nên người ta trồng nó thưa ra, nó làm nó dễ, nó thoáng, sau này vận chuyển bón phân các kiểu là nó dễ hơn. Còn mình trồng dày thì sau này nó sẽ khó một xí, nhưng mà mình sẽ bấm cái phần tầm thấp đi, mình chui chịu khó mình chui cũng được, không sao. Quan trọng là nó có trái nhiều để cho đẩy được rồi, mình chui thì cũng ok hết, chấp nhận. Đấy, phải không anh chị? Đấy, thì là chia sẻ một đoạn video về cào sạch cây bồn rác, cái lượng bông trên đổ xuống trước nấm mốc thì cào ra bên ngoài tán để cho nó sạch. Thì chia sẻ các anh chị cùng tham khảo và cùng nhau giải trí. Xin cảm ơn và xin chào, hẹn gặp lại các anh chị ở các tập tiếp theo nhé.